Xin chào tất cả các bạn đã quay lại kênh Anh Min Audio. Trong tập trước, sau khi thi đấu ba tông vừa kết thúc, thì Nam Cung Ngọc Thấm cùng Đàm Vân liền quyết đấu ngay. Mới giao thủ không bao lâu, thì Đàm Vân đã thi triển luôn Hồng Môn Đồ Thần Kiếm Trận rồi, vì lúc này hắn cảm thấy thực lực của Nam Cung Ngọc Thấm cao hơn mình dự liệu. Còn về Nam Cung Ngọc Thấm, khi bị kiếm trận bao vây, điều làm nàng ngạc nhiên nhất là Đàm Vân không sử dụng phi kiếm mà vẫn có thể trôi nổi trong hư không được. Nhưng rất nhanh nàng ta đã nhận ra, Đàm Vân có thể làm được như vậy là do được kiếm trận tăng phúc mà thôi. Về phía Đàm Vân, khi đã bố trí xong Hồng Môn Đồ Thần Kiếm Trận, thì hắn liền thi triển ra một chi giam cầm. Theo đó, toàn bộ một chi lực trong kiếm trận liền bệnh thành một cự chưởng cao trọc trời, rồi hướng Nam Cung Ngọc Thấm đánh xuống. Mà đối mặt với cự chưởng kia, Nam Cung Ngọc Thấm liền đem tử vong chi lực của bản thân rót vào trong thân kiếm. Sau đó, nàng liền hướng cự chưởng chém ra một kiếm. Ngay khi va chạm vừa xảy ra, thì một cự chưởng kia liền hóa thành trăm đoạn, rồi đem Nam Cung Ngọc Thấm vây chặt ở bên trong, như là muốn bóp nát nàng vậy. Đúng lúc đó, một cổ khí tức cường hãn từ trong cơ thể Nam Cung Ngọc Thấm tản ra, lập tức khiến cho cự chưởng cao chọc trời kia chia năm xẻ bảy. Ngay khi vừa thoát ra khỏi cự chưởng, thì Nam Cung Ngọc Thấm liền đạp phi kiếm hướng phía trên bầu trời lao lên. Trong lúc lao lên đó, Nam Cung Ngọc Thấm đã sử dụng bí pháp tên là Thần Hồn Phi Thăng Kinh, liền làm cho tu vi của nàng tăng lên đến luyện hồn cảnh nhị trọng. Mà Đàm Vân thấy biến hóa này, thì sắc mặt liền trở nên ngưng trọng. Về phía Nam Cung Ngọc Thấm, khi tu vi đã đạt đến luyện hồn cảnh nhị trọng, thì nàng liền hướng Đàm Vân đánh ra một cự chưởng được ngưng tụ từ tử vong chi lực. Đàm Vân thấy vậy thì hai tay liền động, theo đó một đoàn kim sắc quang cầu được hình thành, rồi nó liền hướng cự chưởng kia đánh tới. Ngay sau đó, quang cầu cùng tử vong cự chưởng va chạm, chỉ thấy từng sợi kim sắc linh lực trong quang cầu của Đàm Vân dần tản ra rồi biến mất, còn tử vong cự chưởng kia chỉ ảm đạm đi vài phần, nhưng vẫn tiếp tục hướng Đàm Vân đánh tới. Đàm Vân thấy thế thì liền thi triển ra Hồng Mông Thần Bộ để né tránh, nhưng mà tốc độ của cự chưởng kia quá nhanh, làm cho Đàm Vân không tránh được. Thế là tử vong cự chưởng kia liền đánh trúng vai trái của Đàm Vân, lập tức khiến vai trái của hắn nổ tung, máu huyết văng tung tóe khắp nơi, theo đó thân thể Đàm Vân bị đánh nện mạnh xuống đài cao. Mà lúc này ở bên ngoài quan sát, Đàm Đài Huyền Trọng, Giữ Yên Vô Cực và Chư Các Vũ chỉ thấy đài cao rung chuyển mạnh một cái, chứ cũng không biết là Đàm Vân hay Nam Cung Ngọc Thấm bị đánh rơi xuống nữa. Còn về bên trong Hồng Môn Đồ Thần Kiếm Trận lúc này, thì Đàm Vân chật vật đứng dậy phun ra một ngụm máu tươi, rồi lại đằng không bay lên. Sau đó, hắn liền thi triển ra kim, thủy, hỏa, thổ chi lực, theo đó ở trong hỗn độn hư không, một cái đường kính một trượng kim chi lực hướng Nam Cung Ngọc Thấm đánh tới. Cùng lúc đó, một biển lửa cũng được hình thành, rồi biển lửa này hóa thành từng đầu hỏa mãng ngăn cản tất cả đường lui của Nam Cung Ngọc Thấm. Không chỉ dừng lại ở đó, một tòa sơn phong thổ chi lực cũng nhanh chóng được hình thành, rồi đem Nam Cung Ngọc Thấm bao phủ vào bên trong. Đối mặt với tầng tầng lớp lớp công kích của Đàm Vân như thế, nhưng Nam Cung Ngọc Thấm không có chút nào hoảng loạn. Cổ tay vừa xoay chuyển một cái, thì một đạo đen nhánh kiếm mang liền xuất hiện, rồi hướng phía kim chi lực đánh tới. Ngay sau đó, kim chi lực liền bị kiếm mang kia đánh cho tán loạn vô hình. Mà lúc này, hỏa mãng từ 4 phương 8 hướng liền hóa thành từng chuôi hỏa kiếm, rồi hướng Nam Cung Ngọc Thấm công kích tới. Đối với thế công dày đặc này của Đàm Vân, thì Nam Cung Ngọc Thấm hai tay đột nhiên mở ra hai bên, theo đó cuồn cuộn tử vong chi lực hướng 4 phương 8 hướng bành trướng quét ra. Mà những nơi nó quét qua, thì từng chuôi hỏa kiếm liền bị chấn cho bạo liệt. Nhưng mà vào đúng lúc Nam Cung Ngọc Thấm không có chút phòng bị nào, thì một cự phong thổ chi lực đột nhiên hướng nàng đánh tới. Vì không đủ thời gian để né tránh, nên nàng liền đưa phi kiếm ra trước người để ngăn lại. Ở dưới trọng lượng mấy trăm vạn cân của cự phong, thì phi kiếm của Nam Cung Ngọc Thấm liền bị ép cho cong lại, dẫn tới bản thân nàng cũng bị cự phong ép xuống. Ngay khi sắp bị cự phong đánh rơi xuống đài cao, thì Nam Cung Ngọc Thấm liền thu hồi phi kiếm. Theo đó, một chùm linh lực sáng chói hiện lên trong tay nàng, rồi nàng ta liền đem toàn bộ linh lực này oanh kích lên cự phong kia. Mà ở dưới công kích đó, thì cự phong liền bị đánh cho chia năm xẻ bảy. Cự phong vừa bị phá, Nam Cung Ngọc Thấm còn chưa kịp làm ra hành động gì, thì một đầu phong chi ma khẩu đã hướng nàng công kích tới rồi. Cũng không dừng lại ở đó, khi phong chi ma khẩu vừa đánh ra, thì Đàm Vân liền thi triển luôn lôi chi tuyệt ngục. Theo đó, ngàn con dao long lôi chi lực liền theo sau phong chi ma khẩu hướng Nam Cung Ngọc Thấm đánh tới. Thấy Đàm Vân có thể thi triển ra cùng lúc 7 loại thuộc tính, liền khiến cho Nam Cung Ngọc Thấm chấn kinh. Nhưng đối với nguy cơ trước mặt, rất nhanh nàng ta đã lấy lại được bình tĩnh. Theo đó, một cổ khí tức cổ xưa từ trên người Nam Cung Ngọc Thấm phát ra,
rồi trong tay nàng liền xuất hiện một thanh phi kiếm trắng như tuyết. Chỉ thấy tay trái của nàng kết ấn trước ngực, rồi nàng liền hướng Phong Chi Ma Khẩu chém ra một kiếm. Dưới một kiếm kia, Phong Chi Ma Khẩu liền bị chém cho vỡ tan. Mà thấy một kiếm này của Nam Cung Ngọc Thấm liền khiến Đàm Vân chấn kinh, bởi vì hắn nhận ra một kiếm vừa rồi chính là Hồng Hoang Kiếm Quyết. Theo như suy đoán, thì Đàm Vân liền khẳng định, Hồng Hoang Kiếm Quyết này chính là con bài cuối cùng của Nam Cung Ngọc Thấm rồi. Nếu như bản thân còn không sử dụng thủ đoạn cuối cùng, thì rất có thể hôm nay sẽ mất mạng tại đây. Thế là ngay lập tức, Đàm Vân liền thi triển ra Lôi Chi Tuyệt Ngục. Theo đó, ngàn đầu lôi dao bắt đầu nhao nhao dung hợp với nhau, đến cuối cùng thì hình thành nên một con lôi long dài đến ngàn trượng. Rồi con lôi long này liền hướng Hồng Hoang Kiếm Mang kia lao tới. Nhưng dưới uy lực của Hồng Hoang Kiếm Mang, thì con lôi long kia cũng bị chém cho nổ tung. Còn đạo kiếm mang này thì vẫn hướng Đàm Vân chém tới. Thấy vậy, Đàm Vân liền cuống quýt hướng phía sau chạy trốn. Nam Cung Ngọc Thấm trông thấy hành động này của Đàm Vân thì cao giọng nói: Đàm Vân, từ bỏ chống cự đi, ngươi có thể chết dưới vô danh kiếm quyết của ta, thì đó cũng là một vinh dự cho ngươi. Vừa dứt lời, thì cảnh tượng tiếp theo liền khiến Nam Cung Ngọc Thấm chấn kinh, khi nàng thấy trên đỉnh đầu Đàm Vân xuất hiện một cổ thô to thời gian hồng lưu, đang mang theo rung động không gian, từ trên trời đánh xuống Hồng Hoang Kiếm Mang. Mà trong thời gian hồng lưu, thì Hồng Hoang Kiếm Mang chém tới Đàm Vân đang nhanh chóng suy yếu, đồng thời kích thước của nó cũng đã thu nhỏ đi rất nhiều. Nhưng kiếm mang còn chưa đến, chỉ là cách Đàm Vân trăm trượng, mà khí tức của nó cũng khiến cho da thịt toàn thân của hắn bị rạn nứt, máu tươi theo đó đang không ngừng thẩm thấu ra ngoài. Về phía Nam Cung Ngọc Thấm, khi thấy Đàm Vân có thể điều khiển được nhiều loại thuộc tính như vậy, thì sát khí trên người nàng ta ngày càng đậm, rồi nàng hướng Đàm Vân nói: Nếu hôm nay không giết chết ngươi, thì sau này bản thánh nữ ta đâu còn đường sống. Mà Đàm Vân nghe được lời này thì rống to nói: Tiện nhân, ngươi nghĩ quá nhiều rồi đấy, hôm nay ngươi đã không còn đường sống rồi, chứ nói gì đến tương lai. Dứt lời, Đàm Vân liền thi triển ra không gian chi triều, theo đó một mảnh không gian triều lãng liền xuất hiện trước mặt Đàm Vân, rồi ngay sau đó nó liền hướng Hồng Hoang Kiếm Mang kia bao trùm tới. Mà ở trong không gian triều lãng này, Hồng Hoang Kiếm Mang cực tốc thu nhỏ, còn tốc độ của nó thì chậm đi gấp đôi so với lúc trước. Trông thấy cảnh này, Nam Cung Ngọc Thấm liền có một dự cảm không lành, thế là nàng liền đạp phi kiếm quay người chạy trốn. Nhưng mà chưa chạy được bao xa thì đã bị không gian triều lãng bao phủ rồi. Mà ở bên trong không gian chi triều này, Nam Cung Ngọc Thấm liền cảm nhận được tốc độ của bản thân chậm đi rất nhiều. Không những thế mà còn có một cổ kinh khủng lực lượng hủy diệt đang xâm lấn bản thân mình, cho nên nàng liền thi triển ra quang mạc để bao phủ bản thân. Nhưng mà không lâu sau, dưới ảnh hưởng của không gian chi triều, thì quang mạc này cũng trở nên tán loạn. Về phía Đàm Vân, lúc này hắn liền thi triển Hồng Mông Thần Bộ để tiếp cận Nam Cung Ngọc Thấm. Vì không gian chi triều không có ảnh hưởng gì đến bản thân, nên chớp mắt hắn đã xuất hiện trước người nàng, rồi cười dữ tợn nói: Tiện nhân, bây giờ ngươi đã mất đi tốc độ, thì thánh nữ chó chết nhà ngươi cũng chỉ bị ta giết mà thôi. Dứt lời, Đàm Vân liền lấy ra một thanh thượng phẩm linh khí đại đao, hướng đỉnh đầu Nam Cung Ngọc Thấm bổ xuống. Mà Nam Cung Ngọc Thấm thấy thế thì liền đưa phi kiếm lên ngăn cản, lập tức đại đao liền bị chấn cho vỡ vụn. Sau đó, Đàm Vân lại lấy ra 4 chuôi cực phẩm linh khí, rồi hướng chỗ hiểm của Nam Cung Ngọc Thấm chém tới. Nhưng do phi kiếm trong tay nàng là cực phẩm bảo khí, nên không lâu sau đó 4 thanh cực phẩm linh khí của Đàm Vân đều bị trảm gãy. Ngay khi Đàm Vân không còn binh khí để công kích tiếp nữa, thì tay trái Nam Cung Ngọc Thấm lại tiếp tục kết ấn, rồi một đạo Hồng Hoang Kiếm Mang liền được nàng chém ra. Thấy vậy, Đàm Vân lập tức chấn kinh. Hắn lập tức thi triển Hồng Mông Thần Bộ quay người bỏ chạy. Nhưng mà Hồng Hoang Kiếm Mang kia sau khi thoát khỏi không gian triều lãng thì tốc độ bạo tăng, trong chớp mắt đã chém trúng Đàm Vân. Cũng may lúc đó Đàm Vân kịp thời nghiêng người né tránh, không thì cả người cũng bị chém làm đôi rồi. Nhưng mà cánh tay trái lại không may như vậy, ở dưới đạo kiếm mang này, cánh tay trái của Đàm Vân liền bị chém đứt. Ngay sau đó, Đàm Vân gầm lên một tiếng, thân ảnh chợt lóe đã xuất hiện trên đỉnh đầu của Nam Cung Ngọc Thấm. Theo đó, kiếm phôi được hắn luyện chế từ vững thạch khi trước liền xuất hiện trong tay, rồi hung hãn chém xuống. Nam Cung Ngọc Thấm thấy thế thì lập tức cầm kiếm đón đỡ, nhưng làm nàng ta kinh ngạc là kiếm phôi của Đàm Vân lại không bị bảo kiếm của mình chém gãy, mà bảo kiếm trong tay nàng dưới một kích này còn suýt tuột khỏi tay bay ra ngoài. Về phía Đàm Vân, một kiếm không làm gì được, thì hắn lại càng điên cuồng công kích hơn nữa. Mà Nam Cung Ngọc Thấm ở dưới công kích không ngừng nghỉ của Đàm Vân, thì bàn tay cầm kiếm đã bị trấn cho đến nỗi da tróc thịt bong, máu me be bét ra rồi. Đúng lúc này, ánh mắt Nam Cung Ngọc Thấm liền trở nên kiên định, rồi nàng hướng Đàm Vân nói: Đàm Vân, ta nhất định phải giết ngươi, cho dù trả bất cứ giá nào. Dứt lời,
Trên mặt Nam Cung Ngọc Thấm hiện lên rõ vẻ thống khổ, rồi trên trán nàng liền hiện lên 7 đám phiêu miểu hỏa diễm. Mà Đàm Vân thấy thế thì trong mắt liền lộ rõ vẻ hoảng sợ, hắn không ngờ tới được là Nam Cung Ngọc Thấm lại hy sinh tam hồn thất phách để thi triển cấm thuật nâng cao thực lực. Thế là không suy nghĩ thêm gì, Đàm Vân cấp tốc quay người bỏ chạy. Về phía Nam Cung Ngọc Thấm, sau khi thi triển cấm thuật tăng lên thực lực, thì hiện tại nàng đã có thể thi triển ra chiêu thức mạnh nhất trong vô danh kiếm quyết, tên là kiếm trảm thương khung. Theo đó 7 đạo hồng hoang kiếm mang liền xuất hiện, rồi liền hướng Đàm Vân chém tới. Còn về phía Đàm Vân, sau khi nghe thấy mấy chữ kiếm trảm thương khung thì cũng không có quay đầu lại, mà lập tức thi triển ra tử vong chi vực, rồi cắm đầu cắm cổ bỏ chạy. Đến đây mình xin kết thúc nội dung của tập này nhé. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong nội dung tập tiếp theo.